đâu là sạch rã tới đó nha. Sới này anh mua nghĩa địa nha. Ziplo 2m, bông khoảng 1m9. Nhìn này thấy còn khá mới không rồi. Anh em ở đây thì chuộng mấy cái dòng này lắm. Thấy nước nó hơi nhiều nha. Đây, cái này anh mới xới xong nè. Cái này nước giật khoảng 5 phân nữa xới cái này chắc đẹp lắm mọi người. Bởi xới nhà có khác không, chạy người ta chạy từ từ mọi người. Này người ta cần sâu hơn nha. Lâu thấy một con này quay cho mọi người tham khảo nha. Cái này chắc nguyên bộ đồ nghề của nó chắc khoảng 200W. Bánh lớp gì còn mới hết trơn nha. Này xài ga móc nha. Dùng ga móc này đi lề tốt nha. Mình qua bên kia mình quay cho mọi người xem. Anh chạy lại đó. Con này máy móc thì còn im ru luôn nha, dàn áo ngoài còn mới nha. Mới tinh luôn. Lớp trước cũng còn mới nha. Phía sau cũng vậy luôn. Khỏi chê rồi. Anh em nào đi làm mướn thì mua cái dòng cao hơn, khoảng M7.000, M6.000 vậy mọi người. Dòng này thích hợp gia đình nhiều hơn. Dòng càng cao thì càng nặng sát mọi người. Tại cái dòng máy lớn rồi. Anh chủ anh chạy quá kỹ rồi. Của Nhật có khác nha. Sới Nhật thì thường nó xài bền nha. Tiếng hơi này cũng còn im nha. Này anh xới anh bỏ mấy cái đầu dạt lên nha. Anh chạy vòng qua anh mới xới đường mới nha. Này chắc sợ đụng mấy cái đầu dạt quá. Bồ hết biết luôn rồi. zin của nó nha, chưa có thay thế sửa chữa gì nha mọi người.
Đông xã Khánh Hưng Khánh Hưng Khánh Hưng Vĩnh Hưng Long An nha. Thì Đồng này là thuộc huyện Khánh Hưng nha mọi người, giáp biên giới nha, huyện Khánh Hưng Long An nha. Anh chạy lên đó mọi người ơi. Nếu mọi người thấy video của mình hay và hữu ích thì cho mình xin một lượt đăng ký kênh nha mọi người. Xe đẹp quá trời. Video mình cũng dài, em xin kết thúc video tại đây nha. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình nha.